Tiếp theo mình móc hàng thứ ba của phần gót dây. Đây, mình đang ở hàng thứ ba nha. Hàng thứ ba đây nè. Đây là 1 2 1, đây là 2 hàng, là một cụm này là 2 hàng, là 6 hàng. Mình đang ở cụm hàng thứ ba. Hàng thứ ba thì các bạn móc mỗi chân một mũi đơn cho mình. Đến hàng thứ tư, thứ năm cũng vậy á, cũng mỗi chân một mũi đơn. Tiếp tục. Rồi chân cuối cùng nè, các bạn móc lên một mũi bính, quay đầu, móc tiếp. Hàng thứ tư. Ở đây chúng ta đang ở bắt đầu móc hàng thứ 6. Sau khi móc hàng thứ 5, sau khi móc xong hàng thứ 5, mũi cuối cùng của hàng thứ 5, các bạn móc lên một mũi bính, quay đầu. Ở đây mình có viền cái phần này, các bạn móc vào chân mũi bính, một mũi đơn, chân tiếp theo một mũi đơn, chân thứ ba một mũi đơn, các bạn móc lên 3 mũi bính, móc vào chân này, một mũi trượt. Tiếp tục chân tiếp theo một mũi đơn, một mũi đơn, chân tiếp theo. 3 chân tiếp theo các bạn móc mỗi chân một mũi đơn, rồi lên 3 mũi bính, móc vào đây một mũi trượt. Rồi 3 chân tiếp theo các bạn cũng móc 3 mũi bính, 3 mũi đơn, 2 3, lên 3 mũi bính, móc vào đây một mũi trượt. Rồi tiếp theo 3 mũi đơn vào 3 chân tiếp theo, 2 3, 1 2 3 mũi bính, móc vào đây một mũi trượt. Tiếp theo 1 2 3, lên 3 mũi bính, móc vào đây một mũi trượt. Tiếp theo 1 2 3, lên 3 mũi bính, móc vào đây một mũi trượt. Tiếp theo 1 2, rồi 3 chân cuối cùng các bạn móc lên 12 mũi bính cho mình. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Bỏ 3 chân, móc vào chân thứ tư một mũi kép. Các chân tiếp theo các bạn móc mỗi chân một mũi kép. Đến đây là mình đang làm phần quai nha, phần quai dày. Rồi chân cuối cùng móc vào đây một mũi trượt, rồi chúng ta cắt sợi, kết thúc phần gót dày. Chúng ta giấu sợi vào đây. Chúng ta lấy kim may nha.
May nút vào đây. Rồi. Cắt ba sợi thừa. Chúng ta đã xong phần gót giày. Bây giờ mình sẽ móc phần mũi giày này. Chúng ta bỏ hai chân. Bỏ hai chân móc vào chân thứ ba. Xỏ vào chân thứ ba. Các bạn tạo mũi đầu tiên. Kéo sợi lên. Tiếp theo, các bạn móc lên một mũi bính. Móc vào chân mũi bính này một mũi đơn. Rồi chân tiếp theo một mũi đơn. Chân tiếp theo một mũi đơn. Rồi các bạn móc lên một mũi bính quay đầu. Ở phần quay đầu tiên này các bạn móc 14 hàng nha. Bắt đầu hàng thứ hai. Tiếp tục lên một mũi bính quay đầu. Móc vào ba chân, mỗi chân một mũi đơn. Rồi lên một mũi bính và quay đầu. Ở đây các bạn móc 14 hàng cho mình nha. Phần quay đầu tiên này các bạn móc 14 hàng. Phần quay thứ nhất sau khi mình móc xong 14 hàng nè, mình được kích thước như thế này. Ở đây may các bạn nhìn nè. May từ bên đây nha. Từ cái mũi kép này nè. Mũi kép của cụm 12 mũi nha. Các bạn giống qua đây. Như vậy thì từ phần này là các bạn chừa ra 5 mũi. 1, 2, 2, 4, 5. Từ đây. Bỏ hai chân này nha. Bỏ hai chân. 3 chân tiếp theo. 1, 2, 3. Rồi tiếp tục. Bỏ hai chân. 1, 2. Là tổng cộng là 7 chân nha. 2, 4, 6, 7. Móc vào đây. Mình gỡ ra cho các bạn coi nè. Tổng cộng là 7 chân. Đây, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Và móc vào chân thứ 8. Đó. 2, 4, 6, 7 móc vào chân thứ 8 nha. Kéo xuống nè. Tiếp tục. Ở đây mình móc như thế này thì dễ cho nó chặt nha. Móc bằng mũi trượt. Ở đây mình móc bằng mũi trượt. Rồi. Xong phần quai này mình cắt sợi đây. Kéo xuống đây. Ít cho chặt nha. Kéo sợi dư xuống đây luôn. Ở đây lát nữa mình sẽ dán đế cho nên là mình kéo xuống phần sợi dư xuống đây. À. Kéo phần sợi dư này luôn nha. Chúng ta đã được một bên quai nè.
Chúng ta sẽ móc phần quai thứ hai. Phần quai thứ hai thì mình sẽ cũng bỏ hai chân này, móc vào chân thứ ba. Không thì các bạn cũng có thể từ bên này bỏ hai chân, móc vào chân thứ ba. Các bạn móc đầu nào cũng được nha. Xỏ kim qua, kéo sợi lên, móc vào lên một mũi bính và móc vào chân này một mũi đơn. Chân tiếp theo một mũi đơn. Chân thứ ba một mũi đơn. Các bạn lên một mũi bính rồi quay đầu. Tiếp tục móc 14 hàng nha. Hàng thứ hai nè. Lên một mũi bính. Quay đầu. Móc mỗi chân một mũi đơn. Các bạn móc 14 hàng cho mình. Sau khi móc đủ 14 hàng nè, vòng quay thứ hai, các bạn cũng may vào chân thứ ba, 1 2 bỏ hai chân may vào chân thứ ba này. Ở đây mình phải dùng kim để may nha, cũng không cần dùng kim. Các bạn móc vào chân thứ ba, xỏ kim vào con chân thứ ba này, rồi kéo sợi. Móc vào chân tiếp theo một mũi trượt. Móc vào chân tiếp theo một mũi trượt nữa. Rồi. Các bạn có thể làm theo vào chân tiếp theo một mũi trượt nữa để cho chắc chắn nha. Rồi chúng ta cắt chỉ, cắt sợi đi, rồi thắt nút lại, giấu sợi xuống phía dưới này. Cắt bớt sợi đi nha. Rồi chúng ta sẽ tiến hành dán keo nha. Bình thường nếu như không dán đế thì mình giấu sợi vào phần quai luôn, nhưng ở đây dán đế cho nên là mình sẽ không giấu sợi phía dưới. Đây chúng ta đã được một chiếc tiếp theo nè, 2 chiếc nha. Đấy. Bây giờ mình sẽ dán đế. Đây mình đã cắt sẵn miếng đế nè. Khi các bạn móc cái phần được một phần đế như thế này, các bạn ướm vào đây trước, ướm vào miếng này trước nha, ướm vào miếng như thế này, rồi các bạn cắt. Đấy, cắt trước. Thì cái miếng đế của mình nó to lắm. Đây khi các bạn dán đế dày, các bạn đã như thế này. Ở đây mình sẽ sử dụng keo nến để dán nha. Dán từ phần mũi dây trước, dán phần mũi dây trước nha. Ở phía trong này các bạn làm một cái đường zig zag nè. Ập lên liền nha, ập cái phần đế lên liền chứ không keo khô mất. Ở đây keo khô này nè, mình ập không kịp là keo khô nè. Rồi các bạn cứ như thế mà dán đến hàng cuối nha.
dán keo ở phần phía ngoài thôi, ở phía trong các bạn đã làm một cái đường zig zag rồi. Nếu các bạn muốn chắc chắn thì các bạn mời xả keo ở phía trong nữa nha, đánh keo ở phía trong cho chắc. Chỗ nào hở thì mà các bạn bắn keo vào và ấn mạnh xuống. Rồi vậy thì mình đã hoàn thành xong nè, hoàn thành xong một chiếc như thế này. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.